萧炎和薰儿刚刚踏入天幕第2层，便遭萧炎与薰儿故意示弱，趁此引出火，接受他的挑战。出乎古族人意料，小妖凭借实力彻底得到古族的尊敬。Lúc này, chứng kiến mọi người trong đội đã bị huyết đao thánh giả đả thương, Tiêu Viêm vô cùng tức giận. Ngay lập tức, anh ấy liền thi triển thiên hỏa tam hủy biến, đồng thời trong tay một luồng năng lượng kinh khủng cũng ngưng tụ, một chiêu đại thiên tạo hóa trưởng chuẩn bị phóng ra. Thế nhưng, nhìn thấy Tiêu Viêm vừa sử dụng ra thiên hỏa tam huyền biến, huyết đao thánh giả lại giật mình hỏi: đây là tộc Văn Tiêu tộc, ngươi là người của Tiêu tộc ư? Chẳng phải Tiêu tộc đã bị tiêu diệt hết rồi hay sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng giật mình lùi lại hỏi: đúng thế, sao ngươi lại biết được? Thanh âm này vừa dứt, tên kia chỉ đứng im, trên trán mồ hôi tuôn ra như nước, bàn tay hắn run run không tự chủ nổi nữa. Bất giác, ánh mắt hắn chuyển rời về phía xa xa, sâu trong thiên mộ vẻ sợ sệt, trên miệng run rẩy lẩm bẩm nói: tên này là người của Tiêu tộc, ngay từ khi hắn tiến vào, chắc hẳn người kia đã cảm nhận được, nếu ta lấy mạng tên này, rất có thể sẽ khiến người kia nổi giận. Nghĩ đến đây, hắn nhìn đám người Tiêu Viêm quát: đi đi, lần này coi như các ngươi may mắn, tiếp tục đi về phía tây, các ngươi sẽ tới được nơi mong muốn. Nghe vậy, toàn bộ mọi người sững sờ, một lát sau mới vội vàng hành lễ nói: đa tạ tiền bối. Nói rồi không chút chậm trễ, tất cả liền xoay người bay đi. Đến khi tất cả biến mất, huyết đao thánh giả mới nhìn về phía sâu thiên mộ lắc đầu nói: lần này ngươi mắc nợ ta, lần sau đi ra cũng nên tha cho ta chứ. Nói rồi, theo ánh mắt của lão ta, không gian lại một lần nữa xoay chuyển về phía đoàn người của Tiêu Viêm đang phi hành toàn lực. Vừa đi, mọi người cũng vừa lẩm bẩm trao đổi, tất cả đều không hiểu chuyện gì vừa xảy ra nữa. Đến khi nhắc tới tộc Văn, Tiêu Viêm mới ngầm hiểu ra vấn đề. Bởi vậy, mọi người lại tiếp tục tiến lên. Tuy nhiên, ngay khi tiến tới gần mộ phủ Tiêu Huyền thì đột nhiên hư không lại xuất hiện hai bóng đen, thanh âm vang lên nói: Tiêu Viêm, tốc độ của các ngươi quá chậm rồi. Dứt lời, thân hình hồn nhai và hồn lệ tìm bước ra. Thấy hai tên đó, Cổ Hoa cười mỉa mai đáp: ta cứ tưởng là ai, thì ra là hai tên suốt ngày chỉ biết trốn chui trốn lủi. Thế nào, bây giờ có gan xuất hiện rồi sao? Yên tâm, lần này kẻ chạy như cờ hó nhà có tang, nhất định sẽ là các ngươi. Nói rồi, phía trước người hai tên kia, hai lão giả như quỷ mị xuất hiện. Nhìn hai lão vừa tới, tất cả giật mình thốt lên nói: là cường giả đấu thánh sao? Phía xa, thấy mấy người Tiêu Viêm biến sắc, hồn nhai đắc ý nói: cảm thấy thế sự biến đổi rất nhanh không? Quan hệ giữa thợ săn và con mồi bắt đầu đảo ngược rồi chứ nhỉ? Nghe được lời này, Cổ Hoa nhíu mày quát: hai tên này tìm được ở đâu ra hai năng lượng thể đấu thánh vậy? Cường giả như vậy sao có thể trợ giúp cho chúng chứ? Bởi vì hai lão giả này đều là người của hồn tộc, tuy đã bỏ mạng nhưng vẫn giữ được linh trí. Xem ra hai tên này đã chuẩn bị mọi thứ ngay từ đầu. Lát nữa, tất cả mọi người chia ra các hướng chạy trốn. Hai tên đấu thánh, chúng ta không phải đối thủ, nếu liều mạng cũng không có phần thắng. Nghe vậy, mọi người đều trầm mặc, ánh mắt nhìn chằm chằm vào đám người phía trước. Đang lúc mọi người trầm mặc, ánh mắt của một tên nhìn về phía Tiêu Viêm hỏi: Tiêu tộc còn chưa bị diệt sạch hoàn toàn sao? Hồn Điêu tiền bối, Tiêu tộc bây giờ đã không còn tồn tại, nhưng tên này thiên phú quả không nhỏ, lần này nhất định phải trừ khử hắn. Một khi đã vậy, quả thật nên trừ khử, không cần nói nhiều nữa, động thủ lấy mạng chúng rồi đi thôi. Lời vừa dứt, bàn chân hai gã kia chậm rãi bước lên, theo một bước này của lão, cả mảnh không gian nơi đây đều kịch liệt chấn động. Thấy Hồn Điêu bắt đầu có hành động, Cổ Thanh Dương quát nhẹ một tiếng, ngay lập tức tất cả liền chia nhau thành 5 hướng lần lượt từng người bay đi. Nhìn mấy người Tiêu Viêm phân tán ra các hướng mà chạy, lão gia hỏa kia chỉ cười nhẹ, bàn tay nâng lên, không gian lập tức như ngưng đọng lại. Cũng bởi sự trói buộc ấy, thân hình mấy người Tiêu Viêm đều khựng lại như tượng đá, trong mắt đều hiện lên vẻ sợ hãi. Tới đây, khẽ nhìn nhau một cái, tất cả liền gật đầu. Ngay lập tức, từ người Cổ Thanh Dương, một cỗ hỏa diễm nóng cháy bùng lên, lập tức phá tan trói buộc. Ở xung quanh, 4 người khác cũng đồng loạt làm theo, rồi tự hợp lại một chỗ. Thấy mấy người Tiêu Viêm có thể dựa vào thực lực của mình để thoát khỏi không gian ngưng động, một tên cười nhẹ nói: cũng có chút bản lĩnh, nhưng chỉ vậy thôi vẫn chưa đủ đâu. Nói rồi, hắc vân cuồn cuộn bùng phát ra từ miệng của Hồn Điêu, dần dần nó hóa thành một thân ảnh khổng lồ bao vây đám người Tiêu Viêm bên trong. Nhìn đạo thân ảnh khổng lồ trước mắt, mọi người sợ hãi dựa lưng vào nhau, còn Tiêu Viêm, anh ấy thì lập tức thi triển thiên hỏa tam huyền biến. Trong nháy mắt, tất cả năng lượng trong cơ thể đều ngưng tụ vào cánh tay phải, đại thiên tạo hóa trưởng như hố đen quỷ dị, nhanh chóng xoay tròn rồi khuếch tán ra xung quanh. Bên cạnh, mấy người Huân Nhi, Cổ Thanh Dương cũng thi triển ra thiên giai đấu kỹ mạnh nhất của mình, đó chính là sát chiêu tịch diệt chỉ. Một bàn tay khổng lồ từ từ lộ ra, chỉ trong tích tắc, toàn bộ những đòn công kích mạnh nhất đã phóng về phía cự mãng. Hai bên va chạm, một tiếng nổ kinh thiên động địa đột nhiên bùng phát trong mảnh trời đất này, bão năng lượng cực kỳ đáng sợ trào ra. Cứ như thế, Tiêu Viêm cùng mọi người tất cả cùng nhau liều mạng chiến với cự mãng trong mảnh bão tố đen kịt do tên đấu thánh kia tạo thành. Giờ khắc đó, từng tiếng gầm thét cũng không ngừng vang lên. Đáng tiếc, mọi người vẫn không thể đánh bại được thân ảnh khổng lồ quỷ dị chớp mắt. Đến đây, Tiêu Viêm liều mạng gầm lên, anh ấy ngưng tụ hỏa diễm định thi triển ra hủy diệt hỏa liên cùng đám người kia một sống một còn.
Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc ấy, trong gang tấc lúc mọi người sắp gặp phải nguy hiểm thì huyết đao thánh giả xuất hiện. Cầm huyết đao trong tay, ông lập tức lao về phía thân ảnh khổng lồ kia và liên tục vung đao lên công kích vào từng bộ phận trên cơ thể nó. Chẳng mấy chốc, dưới lưỡi đao sắc nhọn, đạo thân ảnh kia đã dần bị phá vỡ. Cứ như vậy, huyết đao như cuồng phong quấn quanh thân ảnh khổng lồ. Cuối cùng là bùm một tiếng, thân ảnh khổng lồ kia liền bị huyết đao thánh giả phá vỡ. Ngay lập tức, ông như mũi tên ôm lấy toàn bộ 5 người lao đi. Chỉ nháy mắt, toàn bộ đã được đưa đến gần thiên mộ trước sự bất ngờ của 2 tên đấu thánh của hồn điện. Mặc dù vậy, rất nhanh tỉnh lại, bọn hắn quát: "Chỉ một tên bán thánh nhỏ nhoi cũng dám ra oai trước mặt 2 người chúng ta, chán sống rồi phải không?" Nói rồi, 2 tên kia đồng thời quát: "Không gian phong tỏa!" Lời vừa dứt, thân hình đang dữ dội lướt đi của huyết đao thánh giả bỗng dừng lại. Đồng thời trước mặt ông, tên hồn điêu đã xuất hiện hung hăng đánh ra một quyền. Thế nhưng, ngay khi nắm tay hồn điêu chỉ còn cách huyết đao thánh giả nửa thước, không gian quanh người lão đột nhiên ngưng động, khiến lão không thể làm gì. Thấy vậy, 2 lão giả gầm lên quát: "Là ai?" Thanh âm hắn vừa dứt thì một giọng nói tràn ngập mùi vị cổ xưa từ thiên mộ chậm rãi vang vọng khắp mảnh không gian này, khiến không gian như vỡ vụn nói: "Trong thiên mộ này vẫn còn sót lại người của hồn tộc sao?" Nghe được giọng nói này, trong mắt 2 người hồn điêu tràn ngập vẻ kinh hãi, lắp bắp hỏi: "Là Tiêu Huyền ư?" Nghe tiếng kinh hô của 2 người hồn điêu, thân thể Tiêu Viêm bỗng rung mạnh, huyết mạch trong cơ thể hắn đột nhiên trào lên một luồng dao động kỳ dị. Trong những ánh mắt chấm dứt, hư không trước mặt nhóm người Tiêu Viêm bỗng vặn vẹo, một đạo thân ảnh già nua mà uy nghiêm xuất hiện quát: "Mùi vị huyết mạch của hồn tộc làm cho ta cảm thấy thật kinh tởm." Lời vừa dứt, 2 người hồn điêu nhìn chằm chằm vào khuôn mặt họ cực kỳ quen thuộc kia, trong mắt xẹt qua vẻ sợ hãi, lắp bắp nói: Tiêu Huyền." Nói rồi, hít sâu một hơi, đè xuống sự sợ hãi trong lòng, hồn điêu thấp giọng quát: "Tuy thực lực của Tiêu Huyền rất cường đại, nhưng 10 năm hắn mới được hiện thân, bây giờ chưa đến 10 năm, đây thật sự không phải là hắn." Thanh âm này vừa dứt, phía xa, vị lão nhân cường tráng kia cười nhẹ nói: "Nhãn lực cũng khá đấy, nhưng các ngươi quá đề cao mình rồi. 2 tên nhất tinh đấu thánh, ngay cả tư cách nói chuyện trước mặt ta cũng không đủ." Dứt lời, lão chậm rãi đưa tay lên, nhẹ nhàng nắm chặt về phía 2 người hồn điêu. Tức thì, không gian trong phạm vi ngàn trượng đều sụp đổ, một bàn tay đen nhánh đột nhiên thành hình, sau đó tùy ý vỗ về phía 2 người hồn điêu. Theo bàn tay dần ập xuống, cả mảnh đại địa này đều kịch liệt rung động như gặp phải địa chấn, những khe nứt khổng lồ không ngừng rách ra. Cảm nhận được động tĩnh kinh khủng tỏa ra, những đạo năng lượng thể hùng mạnh nhất ở đây cũng chỉ có thể thở dài nói: "Tên sát tinh này sao lại ra rồi?" Còn 2 tên kia, bọn hắn cũng cảm nhận được mùi vị tử vong. Ngay lập tức, bọn họ mỗi người phân biệt chộp lấy hồn nhai và hồn lệ, xoay người liều mạng chạy trốn. Đáng tiếc, dưới sức ép của bàn tay đen nhánh kia, dường như ngay cả không gian đều bị nghiền nát. Bởi vậy, 2 người mới chạy được 100 trượng, bàn tay khổng lồ kia đã ầm ầm vỗ tới. Chỉ trong tích tắc ngắn ngủi, bàn tay đã ập tới người 2 tên kia, khiến thân thể bọn họ chìm trong không gian hình bàn tay, rồi cứ thấy cả người hóa thành hư vô. Nhưng khi nổ tung, 2 người vẫn cố gắng dùng hết sức hung hăng ném hồn nhai và hồn lệ ra ngoài, cuối cùng bay về phía xa xa. Như cảnh tượng đó, Tiêu Huyền cũng không ra tay ngăn lại. Bát tinh đấu tôn, trong mắt lão, thật sự ngay cả một con kiến cũng không bằng. Cuối cùng, bàn tay khổng lồ đánh nát 2 người hồn điêu, sau đó vỗ mạnh xuống mặt đất. Nhất thời, đại địa run rẩy, bụi đất tràn ngập ra xung quanh. Một lúc lâu sau, khi bụi đất tan đi, đập vào ánh mắt đang nhìn chăm chú của mấy người Tiêu Viêm là một cái vực sâu lớn hơn ngàn trượng nhìn không thấy đáy. Khi mọi thứ biến mất, huyết đao thánh giả như Tiêu Huyền thở dài ngao ngán nói: "Tên sát tinh này xuống tay vẫn ác độc như vậy." Còn Tiêu Huyền, một hồi lâu sau, ông mới nhìn về phía Tiêu Viêm rồi lạnh lùng, thanh âm chắc nịch vang lên nói: "Tiêu tộc, cuối cùng cũng có người đến, không uổng công ta chờ đợi nhiều năm như vậy." Và liệu rằng tiếp theo, tập 155 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!